làm móng à. Tiếng eo đâu lòng vô lại lên. Mày nói tao đi, mày nói tao. Tao nói mày á, lùn xòm thích sụt. Mày kêu tao đi làm nuôi con. Mà mày ở nhà nuôi gì thuê babysitter. Còn tiền thì tao trả. You are lazy at home and game all day. Mày biết sao không? Tại tao phải sống với một con thằng chồng mất dạy như mày á. Tao mới vậy. Tao mới vậy vậy đó. Mày làm sao? Mày nên biết là money talk, you know? Okay. Mày muốn đi coi hết tổ. Tớ trả tiền nha. Xuống xin bà má nữa. Quay cho fucking money. Tao mới chê mày mày biết tiếng Anh. Mà mày là cái thứ lười biếng, không muốn học không muốn làm. Mà về Việt Nam á, mày bắt cho một cái đống đồ quà cho old neighbor, cho hút, cho cái gọi là đi kèo. Mày chăm má mày á. Nó mà boy không có chiều mày với má mày đâu.